Dự đoán gây sốc của Parker và Anand cho năm 2025, lục địa châu Á bùng cháy, Trung Quốc, Ấn Độ, Pakistan đối mặt nguy hiểm nào? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Khu vực Kashmir, nơi đất trời giao tranh không ngừng, lại chao đảo trong biển máu. Ngày 22 tháng 4, một vụ thảm sát tàn khốc đã rung chuyển toàn bộ Ấn Độ khi nhóm khủng bố bất ngờ đổ bộ vào đoàn khách du lịch xé nát bình yên bằng loạt súng lạnh lùng, lấy đi sinh mạng của 26 người vô tội. Có cả một người Nepal xa lạ cũng bị cuốn vào cơn thịnh nộ chết chóc này. Đây không chỉ là một vụ tấn công, đó là một cú đòn đau nhất vào trái tim dân thường Ấn Độ. Kể từ sau biến cố Mumbai năm 2008, những tiếng súng vang vọng ngay trước mắt người thân. Những giọt nước mắt chưa kịp rơi đã hóa thành thù hận, thành căm phẫn. Và chỉ vài ngày sau, bầu trời Kashmir lại bùng cháy ngùn ngụt khi Ấn Độ phóng tên lửa thẳng vào Pakistan, mở màn một chuỗi không kích chưa từng có. Những chiến đấu cơ lao vút trên không trung, còn phía Pakistan không ngần ngại đáp trả bằng cách hạ gục 6 chiến đấu cơ Ấn Độ. Trong đó có cả những chiếc Rafale tinh nhuệ nhất của Pháp. CNN gọi đây là thảm họa lớn nhất trong nhiều thập kỷ của không quân Ấn Độ. Còn thế giới thì nín thở trước viễn cảnh một cuộc chiến hạt nhân có thể bùng nổ ngay trên mảnh đất Nam Á. Nhưng điều kỳ lạ và cũng đáng sợ nhất là tất cả những điều này đã được nhà chiêm tinh trẻ tuổi Anand tiên đoán từ tháng 5 năm 2024, khi cậu sử dụng một hệ thống tính toán bí ẩn để nhìn thấy chiếc bóng tối chiến tranh sập đến. Vâng, không để quý vị đợi lâu, hãy cùng Triết lý nhân sinh khám phá lời tiên tri đó ngay bây giờ. Anand dự đoán chiến tranh giữa Ấn Độ và Pakistan. Anand cho rằng phần lớn sự kiện toàn cầu diễn ra theo chu kỳ lặp lại, và chu kỳ nổi bật nhất là 60 năm. Lý do là sao Mộc mất 12 năm để hoàn thành một vòng hoàng đạo, còn sao Thổ mất 30 năm, và 60 chính là bội số chung nhỏ nhất của cả hai. Chính vì vậy, cứ mỗi 6 thập kỷ, thế giới lại bước vào một giai đoạn đầy biến động. Theo dự báo của Anand, kể từ tháng 12, theo lịch Ấn, tức khoảng cuối năm Dương lịch, sự hội tụ của sao Mộc và sao Thổ tại cung Ma Kết sẽ dẫn đến những thay đổi lớn về chính trị và cán cân quyền lực ở Nam Á. Tương tự, vào các năm 1964 và năm 1965, thế giới từng chứng kiến những biến động như sự ra đời của đạo luật dân quyền tại Mỹ và việc chiến tranh Việt Nam leo thang. Cả hai đều có ảnh hưởng toàn cầu. Do đó, với sự trùng hợp thiên văn trong giai đoạn 2024 đến 2025, Anand cho rằng chúng ta nên chuẩn bị cho những biến chuyển sâu rộng trong các khu vực chịu ảnh hưởng mạnh của các hiện tượng này. Anand cũng nhắc lại một vụ thảm sát kinh hoàng vào thập niên 1970, một lần nữa xảy ra dưới ảnh hưởng của sự kết hợp giữa sao Mộc và sao Thổ. Những gì đang diễn ra hiện nay phản ánh đúng các mô hình thiên văn mà chúng ta từng chứng kiến trong quá khứ. Anand nói, chu kỳ năm 1964 đến 1965 có rất nhiều điểm tương đồng với giai đoạn 2024 và 2025. Đây có thể là thời khắc đầy thử thách và chúng ta cần phải đặc biệt cẩn trọng. Anand khẳng định chắc chắn rằng, trước khi năm 2025 kết thúc, thế giới, đặc biệt là Ấn Độ, sẽ phải đối mặt với những biến cố tiêu cực. Trong các video trước đây, Anand từng nhấn mạnh một số nguy cơ trọng yếu đối với quốc gia này. Vào khoảng tháng 5 năm 2024, trong một bản nghiên cứu liên quan đến tình hình an ninh Đông Nam Á, Anand cũng đã nêu bật những mối đe dọa đang gia tăng tại Pakistan. Không còn nghi ngờ gì nữa, đất nước láng giềng này sẽ đối mặt với nhiều khủng hoảng nghiêm trọng trong 2 năm tới. Anand cảnh báo các nước xung quanh cần hết sức tỉnh táo, vì một con beo bị thương và phẫn nộ có thể còn nguy hiểm hơn cả một con hổ no nê. Một ẩn dụ đầy ám ảnh mà chúng ta cần khắc cốt ghi tâm. Trước những lời đồn đoán, Anand bác bỏ giả thuyết rằng Ấn Độ có tham vọng thực dân hóa Pakistan. Anh khẳng định, chúng tôi không phải kiểu quốc gia luôn tìm cách chiếm đoạt lãnh thổ của người khác. Đồng thời, anh nhấn mạnh sức mạnh vượt trội của Ấn Độ, nền kinh tế lớn gấp 10 lần Pakistan, quân đội hùng mạnh hơn và ngân sách quốc phòng gần như gấp 10 lần đối thủ. Tuy nhiên, theo Anand, thời điểm này vừa là cơ hội vàng vừa tiềm ẩn những rủi ro lớn đối với chính phủ Ấn Độ. Cậu cũng đề cập đến khu vực Kashmir,
nơi có thể xảy ra xung đột, và tin rằng Ấn Độ có thể phản ứng mạnh mẽ, đạt được nhiều kết quả tích cực dù không thể tránh khỏi tổn thất nhất định. Một bài học lịch sử mà Anand nhắc đến là cuộc chiến Bangladesh năm 1971 đã làm thay đổi toàn diện bản đồ địa chính trị khu vực, nhưng cũng để lại hậu quả nặng nề. Hơn 10 triệu người tị nạn vượt biên trái phép vào Ấn Độ. Tình hình tương tự hoàn toàn có thể tái diễn lần này tại Kashmir hoặc khu vực Tây Bắc nước này, với làn sóng di cư ồ ạt gây ra áp lực khổng lồ. Điều đó sẽ là thách thức không nhỏ nếu xảy ra. Anand hy vọng hòa bình và ổn định có thể được duy trì, nhưng cũng nhấn mạnh sự cần thiết của tinh thần cảnh giác và chuẩn bị sẵn sàng. Tiên đoán mới của Parker. Đó là viễn cảnh mà Anand vẽ ra cho quan hệ Ấn Độ-Pakistan, và nó đã xảy ra. Vậy thế giới sẽ xoay chuyển ra sao? Nhà ngoại cảm người Anh Parker đã đưa ra những dự đoán đầy ẩn dụ trong chương trình phát sóng ngày 7 tháng 5. Ông cho biết mình cảm nhận Kashmir giống như một vùng đất bị chia đôi, một phần thuộc quyền kiểm soát của Pakistan, phần còn lại do Ấn Độ nắm giữ. Quan hệ giữa hai bên đang xấu đi nghiêm trọng. Parker dự đoán Ấn Độ sẽ triển khai lực lượng lớn vào khu vực này, không chỉ đơn thuần là động thái quân sự mà còn nhằm thể hiện sức mạnh. Ông cũng tỏ ra hoài nghi về thông tin máy bay Ấn Độ bị bắn rơi, cho rằng có thể chỉ là thiết bị không người lái. Một phần của xu hướng thổi phồng chiến tích từ cả hai phía. Parker chia sẻ, tôi đang ghi hình vào 3 main chiều ngày 7 tháng 5. Khi các bạn xem video này, tình hình có thể đã diễn biến vượt xa những gì tôi nói. Ông tin rằng Pakistan sẽ có động thái đáp trả, giống như một kịch bản đã từng thấy tại Gaza. Dù không có con tin, nhưng bối cảnh và nguyên nhân tương tự. Một vụ tấn công khủng bố nhằm vào hành khách Ấn Độ đến Nepal khiến một chiếc xe buýt bị phá hủy hoàn toàn. Ông đặt câu hỏi liệu có yếu tố chiêm tinh nào đứng sau chuỗi sự kiện kỳ lạ đang diễn ra đồng thời trên toàn cầu. Đáng chú ý, Anand cũng từng đề cập đến điều này trong dự đoán của mình. Dường như Parker đang gợi mở rằng các vì sao có thể đang sắp đặt điều gì đó lớn lao hơn. Parker tiếp tục, Pakistan chắc chắn sẽ phản công, một bước đi sai lầm nhưng họ vẫn sẽ tiến hành. Ông còn nhận thấy khả năng Thổ Nhĩ Kỳ và Iran cũng sẽ can dự, trong đó Iran có xu hướng hành động kín đáo hơn. Theo ông, sẽ xuất hiện bằng chứng cho thấy Iran hỗ trợ Pakistan không chỉ về mặt chính trị mà còn có thể điều quân hoặc cung cấp viện trợ chiến lược. Cuối cùng, Parker cũng cảnh báo rằng Trung Quốc có thể bị kéo vào vòng xoáy này. Dù có thể đóng vai trò trung gian hòa giải, nhưng ông nhấn mạnh rằng quan hệ Trung Ấn đang xấu đi rõ rệt. Những tranh chấp ở biên giới, bất đồng về Tây Tạng hay các vùng lãnh thổ nhạy cảm như vùng trồng tre mà ông không nhớ tên chính xác, có thể đều đang làm tình hình trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Làm sao có thể có cuộc chiến mà thiếu vắng sự tham gia của Đảng Cộng sản Trung Quốc chứ? Chỉ là hiện tại họ chưa trực tiếp can thiệp mà thôi. Nhưng theo nhiều báo cáo, Trung Quốc đã cung cấp một lượng lớn vũ khí cho Pakistan. Parker nhận xét, Ấn Độ và Trung Quốc không hề là bạn bè thân thiết. Quan hệ giữa Ấn Độ và Nga thậm chí còn gắn bó hơn, hoặc ít nhất là từng như vậy. Trong khi đó, Nga lại có mối quan hệ mật thiết với Trung Quốc, tạo nên một bức tranh địa chính trị phức tạp, khó lường. Mỹ và Anh đang tích cực tăng cường liên kết với Ấn Độ. Vậy ai sẽ đứng ra làm người hòa giải? Tôi có linh cảm Trump sẽ là người tham gia, Parker nói. Xung đột này, theo những gì được truyền thông phản ánh, đã tồn tại từ năm 1947. Trước đó, Ấn Độ và Pakistan từng nhiều lần đối đầu, giao tranh liên tục, có thể vào khoảng năm 2009, nhưng tôi không hoàn toàn chắc chắn. Tuy nhiên, tôi cảm nhận rằng căng thẳng đang ngày càng gia tăng. Tôi chứng kiến quân đội Ấn Độ tiến vào quân Nepal và những hành động đáp trả xảy ra ngay sau đó. Parker còn chia sẻ, hiện giờ mối quan tâm lớn nhất của chúng ta là nguy cơ vũ khí hạt nhân. Liệu có ai sẽ sử dụng lại vũ khí này không? Nếu có, đó thực sự là hành động điên rồ. Ông tiếp tục, tôi không nghĩ vũ khí hạt nhân sẽ được dùng. Những nỗi sợ hãi và nguy cơ này vẫn luôn tồn tại. Suốt cuộc đời tôi, điều này luôn hiện hữu. Tôi còn nhớ rõ thời kỳ khủng hoảng tên lửa Cuba khi còn bé. Có những đứa trẻ sợ đến mức ngất xỉu ngay trên lớp học vì những gì chúng nhìn thấy và nghe được trên truyền hình. Đó là thời điểm kinh hoàng, và nỗi đe dọa ấy vẫn bám theo chúng ta đến tận ngày nay. Tôi dự đoán trong tương lai, Ấn Độ sẽ kiểm soát một phần hoặc toàn bộ Afghanistan,
đồng thời thâu tóm Bangladesh qua các phương thức phi quân sự. Vì thế sau Kashmir, còn rất nhiều rắc rối đang chờ đợi. Về phía Đài Loan, Parker đưa ra nhận định, tôi tin rằng Trung Quốc cuối cùng sẽ tan rã thành nhiều quốc gia riêng biệt. Cuộc khủng hoảng ở Đài Loan chắc chắn sẽ xảy ra. Có thể không phải trong 100 ngày tới, nhưng trong nhiệm kỳ của Trump chắc chắn sẽ có bước ngoặt lớn. Khi đó, áp lực nội bộ Trung Quốc sẽ cực kỳ nghiêm trọng. Tôi tin rằng đất nước này sẽ phân chia thành nhiều quốc gia nhỏ hơn. Điều này sẽ mang lại lợi ích vì Trung Quốc không chỉ là người Hán, mà còn là tập hợp nhiều dân tộc khác nhau. Ở đây, Parker nhấn mạnh đặc điểm đa dân tộc của Trung Quốc. Ông nói thêm, trước đây, Trung Quốc từng là một liên bang của nhiều bang riêng biệt. Tôi dự đoán mô hình này sẽ trở lại với nhiều quốc gia dân chủ, hợp tác chặt chẽ như một liên minh kiểu EU. Về Trung Đông, Parker dự đoán Mỹ và Israel sẽ sớm đạt được thỏa thuận cho phép Israel sáp nhập Gaza. Tôi cảm nhận điều này sẽ xảy ra. Tôi cũng dự đoán Trump sẽ công bố một số quyết định quan trọng. Ông đã ký kết một thỏa thuận với Ả Rập Xê Út và dường như nước này đang âm thầm đàm phán với Hamas, có thể liên quan đến việc thả con tin. Những thông tin chấn động sẽ sớm được công bố. Parker tiên đoán một cuộc cách mạng mới sẽ bùng nổ tại Trung Quốc. Và Tập Cận Bình cuối cùng sẽ phải rời bỏ vị trí lãnh đạo. Có thể là vì lý do sức khỏe hoặc do sai lầm khiến ông bị ép buộc từ chức. Dù nguyên nhân chưa rõ, điều chắc chắn là Trung Quốc sẽ bước sang một trang sử mới, nơi không còn bóng dáng của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Tuy chưa thể khẳng định đó có phải là một nền dân chủ hay không, nhưng sự sụp đổ của Đảng Cộng sản Trung Quốc là điều không thể tránh khỏi. Đồng thời, đất nước này sẽ bị phân chia thành nhiều quốc gia nhỏ hơn thay vì một Đại Trung Hoa như hiện nay. Ngoài ra, Parker còn cảnh báo rằng chỉ khi những lời dối trá của Đảng Cộng sản Trung Quốc bị phơi bày, người dân Trung Quốc mới tìm thấy con đường tự do. Ông cũng khẳng định rằng Đài Loan sẽ không hòa hợp với đại lục mà giữ vững nền độc lập riêng. Trong dự báo tháng 12 năm 2024, Parker cho biết Trung Quốc sẽ trải qua những biến động kinh tế và xã hội nghiêm trọng, có thể dẫn đến sự sụp đổ của Đảng Cộng sản Trung Quốc vào năm 2025 hoặc năm 2026. Tôi tin rằng quá trình này sẽ diễn ra một cách lặng lẽ nhưng chắc chắn, và cuối cùng đất nước sẽ chia nhỏ như mô hình châu Âu hiện nay. Những gì Parker nói dường như đang được chứng thực. Mặc dù Đảng Cộng sản Trung Quốc kiểm soát chặt chẽ thông tin trên mạng, nhiều sự kiện như cảnh người dân Hồng Kông đòi lương vì bị rò rỉ, giấy không bọc được lửa. Dù chính quyền có cố gắng xóa tài khoản, bài đăng, các cuộc biểu tình phản kháng vẫn liên tục xảy ra trên diện rộng. Điều này hoàn toàn phù hợp với tiên đoán của Parker về những cuộc khủng hoảng kinh tế xã hội sâu sắc, bắt nguồn từ các khó khăn kinh tế. Hiện thực đang phản ánh dự báo này khi nhiều dị tượng kỳ lạ xuất hiện trên bầu trời Trung Quốc. Những hiện tượng thiên nhiên bất thường này dường như báo hiệu lời tiên tri của Parker sẽ sớm thành sự thật. Trong vài năm gần đây, mưa đá xuất hiện ngày càng nhiều, không phân biệt mùa vụ. Đá ngày càng to hơn, hình dạng cũng khác thường và tần suất xảy ra càng dày đặc. Vào lúc 18 giờ kém 15 phút, ngày 30 tháng 4, tại huyện Thanh Xuyên, thành phố Quảng Nguyên, tỉnh Tứ Xuyên bỗng nhiên xuất hiện trận mưa đá. Khi rơi xuống, những viên đá kết thành một dòng băng trôi như lũ lớn. Chỉ vài ngày sau, vào ngày 7 tháng 5, tại Bảo Định, tỉnh Hà Bắc, một trận mưa đá hiếm thấy trong lịch sử xảy ra, với lớp đá dày phủ trắng như tuyết, gây thiệt hại nặng nề cho hoa màu. Nhiều người trên mạng xã hội bình luận, trời đang giận dữ, có điều bất thường đằng sau chuyện này, có oan khuất. Đáng chú ý, ngày 7 tháng 5 cũng là tiết lập hạ, đánh dấu chính thức bắt đầu mùa hè theo lịch truyền thống Trung Quốc. Thế nhưng khi mọi người còn đang mặc áo ngắn tay chuẩn bị cho mùa nóng, thì Bảo Định lại chìm trong cảnh tượng như kỳ băng hà. Video ghi lại cảnh mưa đá rơi dày đặc, tạo lớp phủ dày trên đường cao tốc, đồng ruộng và khắp nơi như tuyết trắng. Nhiều chiếc xe đỗ bên đường bị phủ kín bánh xe. Trong video, một người dân thốt lên, đá rơi to quá, trời ơi, thôi xong mùa lúa mạch rồi. Một cư dân mạng cũng viết, chiều tối ngày 7 tháng 5, nhiều khu vực tại thành phố Bảo Định như Từ Thủy, Thanh Uyển, Liên Trì đồng loạt xuất hiện mưa đá. Mưa đá dày đặc kéo dài gần 10 phút,
chất thành từng lớp trắng như tuyết phủ kín mặt đất, thậm chí đến cả bánh xe ô tô cũng bị bao phủ. Cơn mưa đá kết hợp với gió mạnh đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho mùa màng, nhiều cây cối bị gãy đổ. Theo thông tin từ Jimu News của Trung Quốc đại lục, một cư dân tại trấn Đại Vương, khu Từ Thủy, thành phố Bảo Định cho biết, cơn mưa đá bắt đầu vào khoảng 5 giờ rưỡi chiều và kéo dài gần 10 phút. Một người dân khác trong cùng khu vực kể lại rằng, khi đang trông con trong cửa hàng, ông nghe thấy tiếng đá rơi lộp bộp, bước ra ngoài thì phát hiện mưa đá rơi nặng hạt. Một tài xế lái xe trên tuyến đường số 54 ở Bảo Định chia sẻ, lúc khoảng 6 giờ kém 5 phút chiều, mưa đá bắt đầu rơi tại khu vực anh đi qua, kéo dài từ 2 đến 3 phút rồi tạnh, nhưng chỉ vài phút sau lại tiếp tục rơi thêm một lần nữa trong vòng 2 đến 3 phút. Vào lúc 18 giờ, ngày 7 tháng 5, Đài khí tượng thành phố Bảo Định, tỉnh Hà Bắc đã phát đi cảnh báo về mưa đá, cho biết các khu vực bị ảnh hưởng gồm huyện Cao Dương, các khu vực Thanh Uyển, Từ Thủy, Mãn Thành, Liên Trì và Tĩnh Tú. Trước hiện tượng mưa đá hiếm gặp này, cư dân mạng bình luận đầy châm biếm, xuân không ra xuân, hạ không ra hạ, thời tiết mất hết quy luật. Nếu cứ tiếp tục thế này, sớm muộn cũng thành mùa đông thôi. Cũng có người viết, trời nổi giận, tháng 5 tuyết bay, chuyện bất thường tất có điểm báo, có oan khuất, trời mới phẫn nộ, đấu tranh với thế lực tà ác. Ở một vùng đất nước như Trung Quốc, nếu chính quyền kiểm soát bằng dối trá và bạo lực, oan ức là chuyện thường tình. Nhưng không chỉ là oan khuất, đó còn là sự đàn áp không ngừng nhắm vào từng người dân vốn có quyền được biết sự thật, nhưng luôn bị che mờ chân tướng. Một cuộc bức hại kéo dài và quy mô bố lớn khiến cả vũ trụ như cũng phải phẫn nộ. Tuyết rơi đầu hạ. Ngày 7 tháng 5, đúng dịp lập hạ, không chỉ ở Bảo Định, Hà Bắc xuất hiện mưa đá như kỳ băng hà, mà nhiều nơi khác ở Trung Quốc cũng trải qua những cảnh tượng tuyết rơi kỳ lạ giữa mùa hè, gây sửng sốt và làm dấy lên làn sóng thảo luận trên mạng. Từ Thần Nông Giá Ao Bắc đến núi Thái Bạch, Thiểm Tây, từ Cửu Trại Câu, Tứ Xuyên đến Thanh Khẩu, Trùng Khánh, cảnh tuyết rơi đón hè diễn ra liên tục khiến người ta kinh ngạc vì sự bất thường của thời tiết. Trong đa số khu vực trên cả nước, nhiệt độ tăng ổn định thì tại Thần Nông Giá, Hồ Bắc, tuyết trắng bất ngờ phủ kín. Người quản lý một điểm du lịch cho biết, tuyết tháng 5 không phải lần đầu tiên xuất hiện ở đây, nhưng vẫn rất hiếm. Lần này tuyết rơi dày và rộng khiến nhiều du khách ngỡ ngàng. Một khách từ miền Trung Trung Quốc kể lại, hôm qua còn mặc áo ngắn tay, hôm nay như bước vào thế giới cổ tích mùa đông. Mặc dù cảnh tượng có vẻ thơ mộng, nhưng thời tiết trái mùa này lại mang theo hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt là đối với nông nghiệp. Mưa đá lớn như vậy không phải điều gì đẹp đẽ, mà là mối nguy lớn. Gần như cùng thời điểm với Thần Nông Giá, dãy Tần Lĩnh, núi Thái Bạch ở Thiểm Tây cũng chứng kiến trận tuyết lớn hiếm thấy trong tháng 5, với độ dày tuyết lên đến 15 cm tại khu du lịch, nhiệt độ tụt xuống âm 10 độ C. Toàn bộ ngọn núi như được khoác lên mình chiếc áo trắng tinh khôi, tạo nên một khung cảnh huyền ảo chẳng khác gì miền Bắc lạnh giá. Cư dân mạng hài hước nhận xét, chỉ trong chớp mắt, dường như ta đã bước qua bức màn thời gian xuyên suốt giữa mùa đông và mùa hạ. Cùng lúc đó, khu danh thắng Cửu Trại Câu ở Tứ Xuyên cũng đón nhận một hiện tượng kỳ lạ, tuyết rơi trong ngày lập hạ. Tại vùng Hoàng An Bá, huyện Thanh Khẩu, Trùng Khánh, sáng sớm ngày 7 tháng 5, tuyết cũng rơi một cách hiếm hoi giữa tháng 5. Mái nhà, đám cỏ, con đường đều được phủ kín bởi lớp tuyết trắng xóa, khiến không gian như chuyển mình về với mùa đông giá buốt. Người dân địa phương đùa rằng áo khoác lông vũ vừa cất đi chưa lâu, giờ lại phải tìm cách lấy ra dùng tiếp. Không chỉ riêng ngày lập hạ, Trung Quốc đang chứng kiến nhiều hiện tượng thời tiết lạ như kỳ băng hà thu nhỏ và tuyết rơi. Trước đó một ngày, bầu trời Bắc Kinh cũng không yên ả khi xuất hiện quầng mặt trời rực rỡ. Theo báo cáo từ trang thời tiết chính thức Trung Quốc, sáng ngày 4 tháng 5, bầu trời thủ đô hiện lên vòng hào quang lớn, ánh sáng màu sắc rõ nét bao quanh mặt trời. Xưa nay, người Trung Quốc gọi hiện tượng này là bạch hồng. Trong truyền thuyết cổ, đây được xem là điềm báo không may, thậm chí là điềm báo chiến tranh sắp nổ ra. Theo Chiến Quốc Sách, quầng mặt trời còn được cho là dấu hiệu cảnh báo việc vua bị ám sát. Ngày đầu năm 2025, Bắc Kinh đã từng xuất hiện cảnh tượng này, và chỉ sau 4 tháng, hiện tượng lại một lần nữa tái diễn.
Có vẻ như các pháp sư trong Trung Nam Hải đang không có thời gian rảnh rỗi vì cuộc mặt trời phủ lên lãnh đạo đảng vốn không phải điềm lành chút nào. Vậy lời tiên đoán của Parker, cuộc cách mạng mới sẽ bùng nổ tại Trung Quốc. Tập Cận Bình cuối cùng sẽ phải rời bỏ vị trí lãnh đạo và sự sụp đổ của Đảng Cộng sản Trung Quốc là điều không thể tránh khỏi. Đồng thời, đất nước này sẽ bị phân chia thành nhiều quốc gia nhỏ hơn thay vì một Đại Trung Hoa như hiện nay. Liệu những điều này có thành sự thật? Nếu quý vị tin rằng những điều này sẽ xảy ra, thì hãy bình luận số 1, còn không, hãy bình luận số 2 nhé. Quý vị thân mến, chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây, có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới, và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!